Hello, welcome back to another lesson of Ngân. So, have you ever written emails in English before? Or are you going to do that in the future? Love it or hate it, email is a very important form of communication and it's better to learn it, right? So, at the end of this unit, you'll be able to write effective and professional emails. And we have 3 mini lessons recorded in maybe 4 or 5 videos. So make sure that you check it out. You check them out. Rồi, trong cái bài ngày hôm nay thì Ngân sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách mà các bạn có thể gọi là tiếp cận về cái chủ đề viết email nha. Và bạn có bao giờ viết email bằng tiếng Anh không? Cũng như là bạn sẽ viết email bằng tiếng Anh trong tương lai đúng không? Dù bạn thích nó hay là bạn ghét nó đi chăng nữa thì email nó là một cái hình thức giao tiếp rất là hiệu quả và rất là nhiều người sử dụng khi mà người ta đi làm. Và trong cái bài này thì chúng ta sẽ chia ra 3 cái bài nhỏ hơn, và 3 cái bài nhỏ hơn này chúng ta sẽ maybe là người sẽ chia nó ra những cái video nhỏ nữa, mà maybe 5 video gì đó, cho nên các bạn nhớ là xem hết ha. Và đầu tiên chúng ta sẽ đi qua 3.1 guidelines và subject lines, greetings and closings. So chúng ta sẽ có những cái phần hướng dẫn chung nè, và làm sao các bạn viết tiêu đề, Ngân đi từng cái nhỏ luôn ha. Tiêu đề, những cái phần lời chào và những cái phần kết bài khi các bạn ký tên của mình thì mình nói cái gì. Và cũng như tiếp theo là bài tones, formality và directness, cái tính trịnh trọng, cái tính trực tiếp. Cái này nó cũng quan trọng dữ lắm nha, để các bạn có thể gây ấn tượng cũng như là kết thân với người ta, vẫn thể hiện mình rất là chuyên nghiệp đó thông qua cái sắc thái từ vựng mà các bạn chọn đấy. Và cái thứ ba cuối cùng là làm sao chúng ta có thể viết câu mở đầu và câu kết. Rồi, chuẩn bị nhào vô nhé. Okay, let's start with some questions first. How many emails do you receive a day? How many of them do you read? And how many emails do you send? I think it's probably more than 1 or 2, right? So we can become swamped by 2 emails. I mean, like we have too many emails, and it's a good idea to know how to write effective and professional emails. Các bạn thường nhận bao nhiêu email một ngày? Nhiều không? Và cũng như là bao nhiêu trong đó các bạn sẽ đọc nào? Và bạn gửi bao nhiêu email một ngày? Chắc là nó nhiều lắm đúng không? Và các bạn có thể trở nên là bị ngập ngụa trong những cái email, tức là bạn quá nhiều email, bị ngập đầu trong những email. Cho nên cái việc học email làm sao cho nó hợp lý ha, cũng như trong việc nhận và gửi á, nó là một cái khá là quan trọng. Let's start with email guidelines. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với những hướng dẫn chung về email trước nha. Now, I want you to look at the email here and tell me if this is easy to read. Các bạn nhìn vào email này và cho Ngân biết là cái này nó có dễ đọc không mọi người? Not really, right? So, trong phần guideline hướng dẫn chung đầu tiên thì chúng ta sẽ có make it easy to read. Make it easy to read nha. Trước khi mà người ta xem kỹ bạn đang viết cái gì thì phải làm cho nó giao diện dễ đọc đã. Giao diện dễ đọc thì làm sao đây? Đây là một cái giao diện dễ đọc hơn, đúng không ạ? Vậy thì cái điểm khác biệt giữa cái email này với cái email hồi nãy là gì các bạn? So, write in short paragraphs. Các bạn sẽ chia những đoạn ngắn hơn. Đó, thay vì viết một leo, một đoạn dài thôi, mình sẽ chia ra những đoạn ngắn hơn ha. And use white space, sử dụng những khoảng trắng để ngăn cách dòng ra cho nó dễ nhìn. Next one, chúng ta có bullet points. Very good. And short sentences. Dùng những câu ngắn hơn ha, để người ta dễ đọc hơn. Rồi, và thậm chí khi các bạn đã tách dòng ra, bạn sử dụng khoảng trắng như thế này, thì nó có dễ đọc không mọi người? So với cái này. Ok, khi mà mình áp dụng những cái tip hồi nãy đó, tách dòng ra viết thành đoạn ngắn thì nhớ gom nó thành đoạn khi nó cùng một cái chủ đề, cùng một cái nội dung nha, như thế này. Chúng ta sẽ tránh là ghi những cái câu mà nó như thế này các bạn, nó separate, like nó tách ra như thế này. Alright, tip number 2. Be careful with emotions and humor. That's stupid. Disgusting. Emoji and exclamation marks. Rồi, các bạn sẽ cẩn thận một xíu với những cái cảm xúc của mình và cũng như là khiếu hài hước ha. Ví dụ, cái này nó ngốc quá à. Chúng ta sẽ không nói vậy trong email các bạn. Và disgusting, gớm quá. Chúng ta sẽ dùng phong nói này nọ kia thôi. Nó không được professional lắm. Và tương tự với emoji. So, emojis can be helpful.
Okay, in some cases, but they aren't considered professional, so be careful. Cái này nó có thể nhìn nó có vẻ thân thiện các bạn ha, cũng có thể giúp ích cho các bạn trong một vài trường hợp, nhưng mà nó không được professional lắm, cho nên lúc nào mà mình cần formal, professional thì mình không dùng emoji ha. Và cái cuối cùng đó là dấu chấm than. So it's a good idea to avoid this because những cái này nó hay sử dụng cho urgent thôi. So it's only used in urgent or very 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 important, high priority. Chúng ta sẽ né cái dấu chấm than ra bởi vì nó chỉ sử dụng trong trường hợp rất là khẩn cấp. Urgent nè các bạn ha, khẩn cấp, urgent, khẩn cấp. Hoặc là tình huống rất là important và nó đang high priority, tức là đang có sự ưu tiên rất là cao mà bạn nên làm liền. Bạn nên để ưu tiên đầu tiên. So it's very important or very urgent. Còn ngoài ra chúng ta không sử dụng dấu 3 chấm than ha. Không có have a nice day rồi hoặc là chúc người ta thank you 3 chấm than 3 chấm than 3 chấm than nha. Cái này bỏ nha. Bỏ nha bà con nha. Have a nice day không có chấm than. 3 chấm 3 chấm 3 chấm 3 chấm chấm. Be clear and specific for tip number 3. So your readers don't have a lot of time to spend on reading emails, you know. So the less time they have to spend trying to understand you, the better it is, right? Now, for this one, New Year's budget. Do you think it's clear? It's clear, but it's not really specific, you know. How about this one? Better, much better, right? Next one, training. Yeah, be more specific. And the last one, follow up. Okay. What's follow up is like, what do you want to follow up on? Follow up on marketing plan next month. Rồi, tip number 3, cái mẹo số 3 các bạn có thể sử dụng đó là hãy cụ thể hơn và chi tiết hơn với những gì mình muốn nói, và đặc biệt nó nằm trong phần subject line là nhiều ha. Có nhiều bạn thì bạn sẽ đặt khá là chung các bạn, ví dụ như là ngân sách cho năm mới. Cái gì liên quan đến ngân sách cho năm mới, ví dụ bàn luận hay là kết quả hay là cái gì, các bạn có thể cụ thể ra, càng cụ thể càng tốt ha. Đó, như thế này, final decisions, tức là cái kết quả cuối cùng cho ngân sách vào năm mới. Hay là training, đào tạo nhân viên ở quý số 4. Đây là quý nha các bạn ha, quarter. Quý số 4. Và follow up cũng như là bạn kêu là bạn nhờ là những bước tiếp theo follow up. Follow up cái gì? Follow up về cái kế hoạch tiếp thị vào tháng sau. Đó. If you're writing to someone because you want to get a response on a couple of issues, maybe three or four, it's much better to write them in separate emails. Why? Because often the reader might just give you a response on the first one or the first two, and they often forget the rest, you know. And it also helps you to track separate issues later. Trong trường hợp nếu các bạn có nhiều cái để nói trong cùng một email thì các bạn nên chia nhỏ nó ra, bởi vì chúng ta sẽ hạn chế cái trường hợp là người ta sẽ quên, người ta chỉ trả lời 1-2 cái đầu thôi, người ta quên cái thứ 3, cái thứ 4, cái thứ 5 lần sau. Và hơn nữa là nếu mà các bạn chia ra như vậy, sau này các bạn track lại cái vấn đề đó nó cũng sẽ dễ hơn. Và mỗi vấn đề, đúng không, khi người ta trả lời lại, người ta sẽ trả lời cái email ở phía dưới. Chúng ta có 3 vấn đề và chúng ta có 3 cái chuỗi email khác để người ta tiếp tục follow up vào cái vấn đề đó. Hồi trước thì Ngân có trải qua một cái tình huống như thế này, đó là trong một cái email Ngân ghi khoảng 3 cái mục hoặc là 4 cái mục gì đó, và sau đó mình có một cái chuỗi email chung cho cái vấn đề đó, ví dụ như vậy ha. Sau đó cái người nhận của Ngân họ trả lời 1-2 cái ý đầu, nhưng mà họ quên cái ý thứ sau, quên cái ý sau, và Ngân cũng quên cái ý sau nữa các bạn. Và sau mãi đến gần cái ngày mà chúng ta cần phải quyết định gì đó, cái mình phát hiện là cái này nó chưa được duyệt đấy, thì mình phải lôi lại, vậy nằm ở đâu vậy ta, cái mình phải nhé tuốt ở phía trên các bạn, tại vì mình để nó chung quá. Cho nên cũng là một kinh nghiệm của Ngân chia sẻ cho các bạn là các bạn hãy chia nhỏ nó ra nếu như được ha, còn nếu không thì các bạn cứ gộp nó lại, nhưng mà nhớ là mình sẽ phải chắc một chút xíu để mình không có bị sót. So, have you ever hit send button and then realized you spelled something wrong, or you received a reply and seen that your original email with a terrible or embarrassing mistake? Like you said, you had attached something, but in fact, there was no attachment. We all have that moment, you know. But still, it's a good idea to read through the email carefully, especially if you're writing to someone you don't know very well. Về phần này, chúng ta sẽ lưu ý cái chỗ nào các bạn? Đó là khi mà bạn viết email, nhớ check
mistakes của nó. Trong trường hợp này chúng ta sẽ có những mistake như các bạn thấy trên màn hình nha. So, recipients, người nhận. Và CC các bạn có đủ chưa? Người nhận là ai? Các bạn có cần phải CC sếp mình hay là team leader hay là ai đó không? Ai cần phải biết thêm về cái chủ đề này? Đấy. Và thứ hai, subject line của mình nó có gọi là cụ thể, chi tiết, cụ thể và ngắn gọn về cái mình đang viết hay không? Cũng như là attachment, mình nói mình gửi attachment gì thì mình đã đính vào chưa? Và tiếp theo là spelling và grammar, viết chính tả đúng không? Viết ngữ pháp đúng không? Đó. And punctuation là dấu câu ha, mình có thiếu dấu phẩy ngay chỗ best regards hay là dear các thứ không? Và cuối cùng là formatting là cái phần mà các bạn sẽ để cái phông chữ hoặc là cái màu chữ gì đó, in đậm in nghiêng gì đó nha, thì chúng ta sẽ lưu ý cái phần này. Even though it's emails, following the rules of written English will make sure that the impression you give the reader is a good one. Mặc dù chỉ là email thôi, nhưng mà nếu mà các bạn theo một số cái nguyên tắc về viết tiếng Anh mà bạn follow ok ha, thì nó vẫn chuyên nghiệp và các bạn có thể để lại một ấn tượng rất là tốt với người ta. Nào, mình cùng nhìn lại một số cái tip ở đây. Make it easy to read. Be careful with emotions and humor. Be clear and specific, especially in your subject line. Write an email per topic and check your emails for any mistakes.